Xin chào anh em. Mình đang có suite KTT Min, KTT Bạc Hà. Đây là con suite thứ hai của nhãn KTT mà mình mua sau con Red Wine. Red Wine thì mình đã có mấy video sau test nó, anh em có thể tìm trên kênh của mình để xem. Và thực sự là con KTT đầu tiên này, con Red Wine này, khiến cho mình rất có cảm tình với hãng sản xuất suite này. Mình xin nhắc lại là KTT nó chính là hãng mà sản xuất dòng CS cho Ako. Điển hình như mấy con Ako CS Matcha Green này, Ako Lavender, rồi Ako Radiant Red này, Ako Vintage White thì đều là do KTT sản xuất. Đó. Mình rất có cảm tình với nó bởi vì trong cái phân khúc tầm thấp giá rẻ thì phải nói là nó cực kỳ mượt. Và một cái nữa mà nó phù hợp với mình đấy là nó có lò xo rất là nhẹ. Con KTT này lò xo chỉ có khoảng tầm 40 hay là 43 gram thôi, mình cũng không nhớ, nhưng mà cái tầm đấy nó rất là nhẹ hơn tất cả những suite mà mình thường đã dùng trước đấy. Và mình thấy phù hợp với cái độ nhẹ nhàng của nó. Ngoài ra là có một số cái điểm cộng nữa là nó khá mượt này. Và đặc biệt một cái mà mình rất ấn tượng và mình đặc biệt thích đấy là cái stem của nó. Cái stem nó rất là ít rung lắc. Đây để mình lấy cái nhíp cho anh em xem thử cái độ rung lắc stem của nó. Đây, anh em nhìn này. Gần như là không rung lắc gì luôn. Và 68 con, 70 con của mình nó đều như thế này luôn. Có nghĩa là nó nhà sản xuất nó làm rất là ổn định. Chứ không phải có một số dòng mình từng dùng thì là có con thì rung lắc nhiều, có con rung lắc ít thì không có. Con KTT này gần như con nào cũng như thế này. Đó, cái độ ổn định của nó rất cao, nhưng nó không rung lắc. Cái việc rung lắc này với mình nó rất là quan trọng ở chỗ là khi mà mình lên phím ấy thì mình ấn xuống này, mình ấn này thì có cảm giác là cái hành trình phím nó thẳng tưng từ trên xuống dưới, chứ nó không bị xiên xẹo về bên nào cả. Còn với những con suite mà cái stem của nó không ổn định, nó rung lắc nhiều thì khi mà anh em gõ, anh em sẽ có cảm giác là nó cứ bị chông chênh bồng bềnh về bốn phía. Đó. Thì có thể có những anh em họ chấp nhận được điều đấy nếu như mà con suite của họ rung lắc nhưng mà nó cho âm thanh hay hoặc là nó mượt thì họ vẫn có thể bỏ qua. Nhưng mà riêng mình thì mình không bỏ qua được, và đấy là lý do mà mình dùng con này rất là lâu. Mình dùng nó tới giờ cũng phải khoảng tầm 2 tháng hay là 3 tháng rồi. Và đã lúc với lại chèn phim rồi. Thêm nữa là có nhiều anh em nói rằng là dòng KTT cũng như là dòng AkoSet thực ra là không cần phải phim, bởi vì nó khi mà bung ra lắp vào thì nó rất là chặt rồi. Nhưng thực ra cái việc mà lót phim ấy, nó không phải là liên quan đến việc là nó sau khi tháo ra lắp vào nó có hở hay không. Nó thực sự liên quan đến cái cảm giác gõ. Mình cảm giác được là khi mà mình không lót phim, cái âm thanh của nó không có được đặc, không có được đầm, và mình cảm giác là gõ cái tiếng ấy, cái tiếng chung của nó khi mà lên phím ấy, thì nó không thích như là khi mình phim. Đấy là lý do mà mình lót phim, chứ cũng không phải là rảnh mà tự nhiên mà đi lót phim nếu như mà thực sự nó không cần thiết. Mình thấy nó cần thiết nên là mình mới lót. Ngay cả AkoSet cũng như vậy thôi. Trước mình dùng Matcha Green mình vẫn lót phim bình thường. Và có anh em thì bảo rằng là dòng này thì không lót được phim, AkoSet cũng không lót được phim. Thì mình khẳng định với anh em là lót được, con nào cũng lót được phim hết. Quan trọng là cái độ dày phim của anh em mua là bao nhiêu thôi. Ví dụ như con này mình lắp phim Porom là độ dày là 0.2mm, thì anh em có thể tham khảo những cái dòng phim mà từ có thể là chất liệu Porom thì sẽ là 0.2 hoặc 0.3 vẫn lót được bình thường. Hoặc là phim PE thì anh em có thể cho dày lên một chút xíu, khoảng tầm 0.3mm thì vẫn lót được bình thường. Mình khẳng định là vẫn lót được nhé. Và ở đây là mình lót bằng tay luôn, lót tay và sau đó mình ấn xuống bằng tay luôn, chứ cũng không cần phải dùng một cái dụng cụ gì cao cấp cả. Vẫn lót phim được bình thường, cho nên anh em cứ yên tâm. Cứ thử mua phim về, thử lót, thử chơi xem là nó có sự khác biệt như thế nào. Ok, quay trở lại con KTT Min mà mình đang có ở đây. Thì mình vừa mới nhận hàng xong và cũng chưa lúp, chưa phim gì cả.
Chắc là qua tuần mình sẽ, khi mà mình có thời gian thì mình sẽ loop và mình phim luôn, bởi vì mình thích thế, để cho anh em nghe thử cái âm thanh của nó so với hôm nay khi mà mình sound test stock thì nó khác biệt như thế nào. Ok, trước tiên là mình nói qua về nó một chút. Cái thiết kế của nó thì vẫn như những con KTT khác, đó là kiểu thiết kế switch cai mở lên bằng hai cái ngạnh ở hai bên như thế này. Đó. Cái này thì chúng ta có thể không cần phải dùng switch opener, mà chúng ta có thể dùng móng tay bóp cùng lúc hai bên. Đó, anh em đẩy nhẹ ra như thế này, đó là nó ra rồi. Đó, cũng không cần thiết là phải sử dụng đồ mở switch. Đây, mình mở ra rồi. Đó, rất là đơn giản thôi. Đó, cái stem nó đây, lò xo đây. Con này thì nhà sản xuất công bố là cái lò xo của nó là khoảng tầm 45g, nghĩa là nó chênh lệch so với con Red Wine khoảng tầm 2-3g gì thôi. Cái thiết kế bên trong của nó thì y hệt như con Red Wine, y hệt như mấy con matcha CS thôi, không có gì hết. Dòng Sweet Lanier đó thì nó như này, cái lá đồng của nó như này. Đó, còn cái stem thì tất nhiên là nó không có khắc, chỉ có nào tắc tai này mới có khắc thôi. Đây, ok, bây giờ mình sẽ bung thử một con Red Wine để so sánh cho anh em cái chân stem của hai con này với nhau, xem là nó có ngắn hay dài hơn không. Có anh em hỏi mình là con Red Wine này thì khi mà dùng trên mạch ngược ấy, mà gắn chết, cái chân đồng của nó rất là sắc nha anh em, mình vừa bị nó đâm đụng tay chảy máu luôn này, ghê quá. Đây, có anh em hỏi mình là con ATT này cái chân stem của nó ấy, khi mà lắp con này trên switch mạch ngược thì có bị cấn keycap cherry hay không, thì mình khẳng định với anh em là không, bởi vì mình có video mình từng test việc này rồi. Mình sử dụng với lại sorry anh em, mình thấm máu cả. Ok, thì mình khẳng định với anh em là không, bởi vì mình có một video để test con ATT này với lại keycap Virtual Cherry Profile trên bàn phím RKG68 rồi. RKG68 là mạch ngược, và mình khẳng định với anh em là không bị cấn, bởi vì cái chân stem của nó khá là dài. Thực ra cái việc chân stem dài thì nó cũng chưa đủ đâu, mà con stem nó vừa phải dài chân và nó vừa phải dài đầu thì nó mới chắc chắn là nó không bị cấn keycap. Con này đây, cả hai con này khi mà ấn hết cái stem nó xuống ấy, thì thực ra nó cũng không dài lắm, nhưng mà cũng không bị cấn. Đây, khi mà mình ấn hết nó xuống, đây, khi mà ấn nó xuống thì gần như là nó không có dư miếng nào trên đầu cả, hơi chút xíu thôi, miếng xíu thôi. Đó, con Red Wine này thì cũng vậy, ấn cũng xuống hết rồi. Đó. Nếu mà anh em dùng switch đấy, mà anh em thấy con nào ấy, khi mà anh em ấn hết xuống mà nó vẫn còn dư một khúc như này, thì có nghĩa là chắc chắn con đó sẽ không bị cấn với keycap cherry profile trên mạch ngược. Đó. Nhưng mà con Red Wine này thì mình test rồi nhé, nó cũng không bị cấn luôn. Đó. Ok, thông tin đến anh em như vậy. Ok, mình quay trở lại, đang so sánh stem của hai con này với nhau. Thì đây, stem của nó đây, stem của hai con đây. Thì bằng mắt thường thì mình thấy là độ cao của nó là bằng nhau, bằng nhau luôn, chứ không có con nào dài hơn con nào, bằng nhau luôn nha anh em. Thì đồng nghĩa với việc là gì? Con Red Wine mà không cấn thì con này cũng sẽ không cấn đâu. Ok, đấy là stem. Ngoài ra về thiết kế thì con Red Wine thì nó có cái top housing là nhựa trong suốt, thì cái thiết kế này khiến cho nó có thể xuyên led đẹp hơn, và chắc chắn là nó xuyên led đẹp hơn so với con min rồi. Con min thì là cái nhựa của bottom với phần top housing thì nó đều là nhựa đặc. Đó, nó không phải trong suốt. Đó, thì chắc là cái xuyên led thì nó sẽ không đẹp bằng rồi. Đó. Ngoài ra là chân đồng, cái chân đồng thì hai con mình thấy nó cũng cứng cáp như nhau. Chân đồng cứng cáp như nhau. Con min này thì cũng giống như con KTT thôi, giống như con Red Wine thôi, đó là nó có 3 pin. Đó,
Đây, hai chân đồng với lại một cái trụ ở giữa, 3 pin. Có thể sử dụng cả với mạch 5 pin và mạch 3 pin được bình thường. Cảm giác khi mà nhấn thử ấy, đây, cảm giác khi mà nhấn này thì nó khá sạn nha anh em, khá sạn. Tuy nhiên là mình sẽ không loop, như khi nãy mình nói là mình sẽ rút kinh nghiệm từ con Red Wine rồi, mình sẽ không loop mà mình sẽ dùng một thời gian để cho cái sự bào mòn, nó có một cái sự bào mòn nhất định rồi, lúc đó mình mới loop thì có thể là sẽ mượt hơn. Này thì mình cũng thử nghiệm thôi, cũng chưa dám chắc chắn, nhưng mà mình sẽ dùng một thời gian để cho hai cái phần nhựa này, hai phần kết cấu nhựa này nó ma sát với nhau nhiều và nó có sự mài mòn nhất định rồi, lúc đó là mình mới tiến hành loop. Loop thì mình loop bằng housing thì mình loop bằng 205 G0, còn cái spring ấy, lò xo thì mình loop bằng 105. Đây anh em nghe này, thấy khá sạn, thấy khá sạn. Ok, mình thử nhá, thử lên phím thì cái âm thanh của nó như thế nào nhá. Đây, so sánh hai con trực tiếp anh em nghe này, đây là con pin này. Đó, anh em sẽ thấy là nó khá sạn, sạn nhiều luôn đấy. Còn con này mình lúc rồi này. Đó, thì cái tiếng nó dứt khoát hơn, nó trong hơn và thóc hơn, đúng không? Còn con này thì là cái tiếng sạn nó đang làm lu mờ đi cái tiếng thóc. Ok, bây giờ chắc là sao test luôn nhỉ. Ở đây mình đã gắn sẵn rồi, mình đã gắn sẵn ở đây là nguyên cả cái bên này là min, mình vẫn để lại cái cụm around là red wine và cái cụm 3 phím bên này red wine. Bây giờ mình sẽ test cho anh em nghe thử nhá. Mình gắn keycap lên đã, anh em chờ xíu nhé. Quên, mình chưa so sánh về cái độ ổn định của stem. Đây, bây giờ mình so với anh em luôn. Nhưng khi nãy mình đã cho anh em xem cái stem của thằng Red Wine đúng không? Nó rất là ổn định. Thì con này thì sao? Đây, cũng rất là ổn định luôn. Gần như là KTT thì mình thấy là hai thằng mà mình đã sử dụng này thì thằng nào stem cũng ổn định. Cái đây là cái mà mình rất là thích. Đó, rất ổn định, cực kỳ ổn định, không rung lắc nhiều. Anh em hoàn toàn có thể sử dụng nó cho phím start. Start thì nhiều anh em khi mà sử dụng các cái dòng mà stem nó không ổn định thì anh em phải dùng start là một con switch khác, sẽ là những con mà cái stem ổn định để nó không bị lọc sọc, để nó không bị dọc ngang này, bị, nói chung là nó bị thiếu cân bằng. Đó, thì anh em sẽ phải sử dụng những con mà có cái stem ổn định. Ở đây thì do là mình đã sử dụng cái con này, mình thấy nó rất ổn định rồi, nên là cái phím này khi nãy mình cũng lắp luôn là con min luôn. Đó, nghe nó khá ổn định, chỉ có cái tiếng sạn thôi chứ còn không bị xô lệch gì cả. Ok, bây giờ mình sẽ lắp keycap nhé. Ok, xong. Bây giờ mình sẽ sao test để anh em nghe thử nhé. Xem là âm thanh của con switch stop chưa lúc chưa phim này nó như thế nào. Ok, bắt đầu nha anh em. Phím này là anh em nghe thấy nó sạn nhiều nhất này. Đó, anh em nghe thấy sạn nhiều nhất đấy luôn. Rồi ok.
so sánh với lại red wine đã lúc này. Thì anh em nghe thấy nó gần như là rất là ít sạn hơn cái này. Âm nó gọn gàng hơn đúng không ạ? Còn mấy con này này nghe thấy tiếng sạn luôn. Bên này cũng red wine nhé. Về độ nặng ấy, thì như mình nói từ đầu là con này nó nặng hơn red wine khoảng vài gam. Nhưng mà khi mà lắp lên phím như này thì thực sự là cái độ chênh lệch nó cũng không bao nhiêu cả. Mình thấy gần như nó như nhau Không biết là khi mà dùng một thời gian vào loop mà phim vào rồi thì nó sẽ như thế nào. Thì khi đó mình sẽ, sau khi mà mình loop mình phim xong rồi ấy, mình sẽ làm lại một video khác và mình so sánh với video ngày hôm nay với cái stock của nó cho anh em. Ok, hôm nay chắc thế thôi. Xin cảm ơn anh em đã xem video và xin hẹn gặp lại anh em ở những video lần sau. Xin chào tạm biệt. Mình sorry là con này nó đang có giá bán là hơn con red wine khoảng 1.000 đồng. Nghĩa là anh em mua con red wine này 4.500 đồng một con thì con min nó khoảng 5.500 đồng. Xỉ hay lẻ thì nó cũng đều vượt trội hơn 1.000 đồng. Mình không biết là cái 1.000 đồng này thì khi mà dùng một thời gian mà lúc mà phim vào rồi đó, có nghĩa là cái tình trạng nó như con này rồi ấy, thì nó có vượt trội gì hơn không, thì lúc đó mình sẽ làm video để review cho anh em sau. Ok, xin cảm ơn anh em đã xem video và xin hẹn gặp lại những video lần sau. Xin chào tạm biệt anh em.